Cô bác anh chị thì ở cái clip thứ hai này chú Lượm có nhà ý là chú Lượm sẽ sử dụng đàn sến, sẽ hòa tấu với lại chú Lượm guitar phím Lượm. Thì nói với cô bác anh chị, cho để cô bác anh chị hiểu là trong cái quá trình mà để sử dụng được cây đàn đó, để sử dụng được cái đàn sến, đàn violon, đàn tranh, đàn gáo, đàn kìm, đàn cò là sử dụng nó thôi đã là khó rồi. Rồi để am hiểu nó mà để nó phối hợp với nó cùng với nhau cũng là cực kỳ khó. Đó là một cái đỉnh cao hơn nữa. Mà thì mong cô bác anh chị xem những cái clip này, khi mà chú Lượm và chú Phước biểu diễn đàn thì cô bác anh chị sẽ đồng tình và công nhận rằng là chú Phước là kỳ tài. Và bây giờ chú với lại chú Lượm sẽ hòa tấu bài gì ha chú ha? Một lớp người Âu Nam, hai câu dẫn tổ, một hai. Dạ, dây kép. Dây hợp nhất. Dây hợp, dạ. Thank you.
đỉnh sơn là mùa xuân năm 75. Mở đầu cho chỉ nguyên độc lập dân tộc, làm gian dội khắp cả nông châu. Nước Việt Nam bé nhỏ anh hùng, và biết bao đời chiến thắng trong ngoài sông. Ngày lịch sử 30 tháng 4, chiến dịch mang tên thắng lợi về ta cho Bắc Nam xung hợp một nhà. Đã trải qua bao hy sinh khổ cực, không còn cảnh cha xa vợ lại xa chồng. Khói lửa tình đau tan đi qua đồi cờ đó sao vàng bất khói từng ngày. Tổ quốc ơi đã sạch bóng thù trên mảnh đất quê, xin ông hôn từng khắc đất thiêng liêng. Và trang chứa niềm vui, tiếng trẻ hò reo khắp thôn xóm thị thành. Vợ chồng con trẻ mặn mà, cuộc sống từ đây là công nghiệp âu ca. Tiếng càng lòng dân người như một hiệp sức đồng tâm cô thăm quê nhà. Trên mỗi bước đường vượt mọi khó khăn, khắp nơi mọc lên cầu đường trường sản, đồng quan biến thành biển lúa mênh mông. Chiều xuống bên sông dịu dập tiếng ai hò, vùng sâu vùng xa lung linh ánh điện. Phố thị đôi giao nhà mọc cao từng, các em thơ về áo mới tới trường, cô giáo giảng bài đại thắng mùa. Mấy mười năm đất nước chiến binh dường tới tương lai, cho hôm nay cuộc sống đổi thay nhiều. Đang đi trên con đường công nghiệp hiện đại, cùng hợp tác quân đấu bè bạn, cho tổ quốc ngày càng giàu đẹp hơn xưa. Tổ tiên ta đang dài công đầy dũng cơ đồ, là con cháu phải giữ gìn đi con. Ồ quá hay.